Nếu một buổi sáng năm 2025, bầu trời phía Bắc vang lên tiếng động cơ phản lực và tiếng pháo rền vang khắp núi rừng, khi quân giải phóng nhân dân Trung Quốc bất ngờ phát động một cuộc tấn công toàn diện vào lãnh thổ Việt Nam, câu hỏi đầu tiên sẽ là liệu chúng ta có thể trụ vững được bao lâu trước sức mạnh của một cường quốc đông dân, giàu tiềm lực và được trang bị vũ khí hiện đại bậc nhất thế giới? Câu hỏi đó không dành cho nỗi sợ, mà dành cho bản lĩnh, cho niềm tin và ý chí của cả một dân tộc. Bởi trong lịch sử, chưa một kẻ thù nào có thể khuất phục được người Việt khi chúng ta chiến đấu để bảo vệ Tổ quốc. Trong video hôm nay, Hồ sơ Quân giới sẽ cùng bạn phân tích toàn diện những kịch bản chiến tranh giả định nếu Trung Quốc thật sự tấn công Việt Nam vào năm 2025. Từ tương quan lực lượng, chiến thuật, cho đến tinh thần chiến đấu và khả năng cầm cự của đất nước chúng ta. Một cuộc chiến có thể không bao giờ xảy ra, nhưng việc hiểu rõ sức mạnh thật sự của mỗi bên chính là cách để duy trì hòa bình. Nếu bạn yêu thích những phân tích quân sự sâu sắc, khách quan và mang tinh thần Việt Nam, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Năm 2025, cục diện châu Á, Thái Bình Dương vẫn đầy căng thẳng và bất định. Trung Quốc tiếp tục mở rộng ảnh hưởng, đẩy mạnh quân sự hóa Biển Đông và củng cố tham vọng trở thành siêu cường khu vực. Trong khi đó, Việt Nam kiên định giữ lập trường hòa bình, độc lập và tự chủ, nhưng vẫn âm thầm củng cố năng lực phòng thủ. Trong mọi kịch bản giả định, sự chênh lệch về quy mô và tiềm lực quân sự giữa hai nước là điều không thể phủ nhận. Quân giải phóng nhân dân Trung Quốc hiện có hơn 2 triệu quân thường trực, cùng lực lượng dự bị khổng lồ. Ngân sách quốc phòng của họ vượt mức 230 tỷ đô la Mỹ, lớn thứ hai thế giới, chỉ sau Hoa Kỳ. Họ có hơn 3.000 máy bay chiến đấu, hàng trăm tàu chiến, 3 tàu sân bay, cùng hàng nghìn tên lửa tầm trung và tầm xa có thể tấn công chính xác trên diện rộng. Trung Quốc có lợi thế công nghệ rõ rệt với hệ thống vệ tinh giám sát, radar cảnh giới, vũ khí điều khiển từ xa và năng lực tác chiến điện tử ngày càng tinh vi. Ngược lại, Việt Nam có lực lượng nhỏ hơn nhiều, với khoảng 470.000 quân thường trực, nhưng lại được tổ chức thành một cấu trúc phòng thủ sâu, linh hoạt và hiệu quả. Quân đội Nhân dân Việt Nam được xây dựng theo mô hình tinh gọn, mạnh ở khả năng phản ứng nhanh, kết hợp giữa quân chính quy và dân quân tự vệ, dựa vào thế trận quốc phòng toàn dân. Việt Nam không tìm kiếm ưu thế tuyệt đối về công nghệ, mà hướng tới sự cân bằng thực dụng, trang bị đủ hiện đại để bảo vệ lãnh thổ, đủ bền bỉ để chiến đấu dài ngày và đủ linh hoạt để thích ứng với địa hình phức tạp. Trong 20 năm qua, Việt Nam đã đầu tư mạnh vào việc hiện đại hóa lực lượng hải quân và không quân. 6 tàu ngầm Kilo được xem là những lá bài răn đe chiến lược quan trọng nhất. Đây là loại tàu ngầm diesel, điện có khả năng hoạt động êm, tầm bắn xa và có thể phóng tên lửa hành trình từ dưới mặt nước, tạo ra ưu thế bất ngờ trong các cuộc tấn công phản công ngoài khơi. Trên mặt biển, Hải quân Việt Nam sở hữu những tàu hộ vệ tên lửa Gepard và tàu tấn công nhanh Monia, đủ sức bảo vệ tuyến ven biển và gây áp lực lên các mục tiêu lớn nếu cần thiết. Hệ thống tên lửa bờ Bastion có thể bao phủ phần lớn khu vực Biển Đông, khiến mọi tàu chiến đối phương khi tiến gần đều phải dè chừng. Trong không gian trên không, Không quân Việt Nam hiện có hơn 40 máy bay chiến đấu Su-30 phiên bản nâng cấp với khả năng hoạt động ở bán kính hơn 1.500 km. Những chiến đấu cơ này có thể tấn công mục tiêu trên biển và trên đất liền, đồng thời đủ cơ động để tránh bị phát hiện sớm. Đi cùng với đó là mạng lưới radar cảnh giới và hệ thống phòng không tầm xa, tầm trung được bố trí khắp miền Bắc và duyên hải miền Trung. Trong chiến tranh hiện đại, việc kiểm soát bầu trời có thể quyết định kết cục của mặt đất. Việt Nam hiểu rõ điều đó, nên tập trung vào việc duy trì mạng lưới phòng không nhiều lớp, đủ sức bảo vệ các trung tâm chiến lược và tuyến hậu cần trọng yếu. Về mặt địa hình, lợi thế của Việt Nam là điều mà mọi tướng lĩnh nước ngoài đều phải tính đến. Đường biên giới dài hơn 1.400 km, phần lớn là núi cao, rừng rậm và thung lũng hẹp, khiến cho các chiến dịch cơ giới quy mô lớn của Trung Quốc trở nên khó khăn. Xe tăng và pháo tự hành có thể mạnh trong vùng đồng bằng, nhưng khi tiến vào rừng núi Việt Nam, chúng sẽ dễ bị chia cắt, khó bảo đảm hậu cần và dễ trở thành mục tiêu phục kích. Việt Nam có truyền thống đánh du kích và sử dụng địa hình để bẻ gãy sức mạnh của đối phương. Ngay cả trong thời đại công nghệ cao, nguyên tắc ấy vẫn không thay đổi. Một cuộc chiến trên bộ sẽ kéo dài, tiêu hao và gây tổn thất nặng cho bất kỳ đạo quân nào tiến vào lãnh thổ Việt Nam. Trong khi đó, Trung Quốc phải chia lực lượng để duy trì kiểm soát hậu phương, đường vận tải và các căn cứ tiền phương. Sức mạnh của họ có thể áp đảo trong giai đoạn đầu, nhưng càng về sau, ưu thế sẽ bị bào mòn. Sự khác biệt lớn nhất giữa hai quân đội không nằm ở số lượng, mà nằm ở tinh thần và chiến lược. Trung Quốc có thể triển khai hàng trăm nghìn quân cùng lúc, nhưng họ phải tuân theo một hệ thống chỉ huy tập trung, cứng nhắc. Việt Nam lại có cấu trúc linh hoạt hơn, cho phép các đơn vị nhỏ tự chủ hành động trong giới hạn cho phép. Chính điều này giúp Việt Nam phản ứng nhanh, tạo ra sự bất ngờ trong tác chiến và làm đối phương khó nắm bắt. Ngoài ra, Việt Nam có lợi thế về vị trí địa lý. Các căn cứ Cam Ranh, Đà Nẵng, Phú Quốc và khu vực ven biển miền Trung tạo thành một tam giác chiến lược, cho phép giám sát toàn bộ Biển Đông và kiểm soát tuyến hàng hải trọng yếu. Khi kết hợp với radar tầm xa và máy bay tuần thám,
Việt Nam có thể phát hiện sớm mọi hoạt động của Hải quân Trung Quốc từ xa hàng trăm km. Tương quan lực lượng có thể nghiêng về phía Trung Quốc, nhưng không đồng nghĩa với việc họ có thể thắng nhanh nếu chiến tranh xảy ra. Kinh nghiệm từ các cuộc chiến hiện đại cho thấy, những quốc gia bị đánh giá yếu hơn thường có khả năng cầm cự lâu hơn dự đoán nếu họ nắm rõ chiến lược phòng thủ và có tinh thần đoàn kết. Việt Nam không phải là ngoại lệ. Một dân tộc từng chống lại đế quốc Pháp, đánh bại quân đội Mỹ và giữ vững độc lập trước sức ép của Trung Quốc năm 1979, chắc chắn không dễ khuất phục trong thế kỷ 21. Nếu một cuộc xung đột giữa Việt Nam và Trung Quốc nổ ra trong năm 2025, chiến trường sẽ không còn giới hạn ở biên giới phía Bắc. Nó sẽ là một cuộc chiến toàn diện trải dài từ đất liền đến biển sâu, từ không trung đến không gian mạng. Mỗi hướng chiến lược đều tiềm ẩn những nguy cơ, nhưng đồng thời cũng mở ra cơ hội phản công nếu biết tận dụng địa hình, tinh thần và công nghệ. Hướng đầu tiên, chiến trường trên bộ, sẽ là nơi được chú ý nhiều nhất, bởi hai quốc gia có chung đường biên giới dài hơn 1.400 km. Trung Quốc có thể chọn cách đánh nhanh, đánh thẳng, tập trung lực lượng cơ giới và pháo binh nhằm vào các cửa ngõ chiến lược như Lạng Sơn, Hà Giang hay Lào Cai. Mục tiêu của họ có thể là chiếm đóng nhanh các điểm then chốt để tạo áp lực chính trị, buộc Việt Nam phải đàm phán trong thế yếu. Tuy nhiên, địa hình vùng biên Việt Nam chính là một pháo đài tự nhiên. Núi cao, rừng rậm, khí hậu khắc nghiệt và hệ thống sông suối dày đặc khiến cho mọi đoàn xe cơ giới nặng nề đều trở thành mục tiêu dễ bị chia cắt. Quân đội Việt Nam, vốn quen với chiến thuật đánh nhỏ, phân tán và cơ động, có thể biến từng thung lũng, từng con dốc thành nơi phục kích. Các đơn vị pháo binh, tên lửa và đặc công có thể phối hợp để làm tê liệt tuyến hậu cần đối phương. Một cuộc chiến như thế không thể kết thúc trong vài tuần. Càng kéo dài, sức mạnh của kẻ tấn công càng bị bào mòn. Hướng thứ hai, chiến trường trên biển, mang tính quyết định không kém. Biển Đông vừa là lá chắn tự nhiên, vừa là con đường huyết mạch của kinh tế khu vực. Trung Quốc có hạm đội lớn với hàng trăm tàu chiến, tàu ngầm và tàu sân bay, nhưng vùng biển gần bờ Việt Nam lại là nơi địa hình phức tạp, nước nông, nhiều đảo đá ngầm, hoàn hảo cho chiến thuật đánh nhanh, rút nhanh. Việt Nam có thể sử dụng 6 tàu ngầm kilo để phong tỏa các khu vực chiến lược, tập kích các tàu chiến đối phương từ cự ly trung bình. Hệ thống tên lửa bờ Bastion có thể khống chế phần lớn không gian biển gần, buộc đối phương phải lùi sâu. Trong khi các tàu tên lửa Monia có thể thực hiện những đòn phản công nhanh vào ban đêm. Nếu Trung Quốc huy động lực lượng hải quân từ đảo Hải Nam và quần đảo Hoàng Sa, họ sẽ phải đối mặt với nguy cơ bị tấn công từ cả trên không và dưới mặt biển cùng lúc. Việt Nam có thể tận dụng các sân bay dọc miền Trung để triển khai chiến đấu cơ Su-30 tấn công các nhóm tàu sân bay hoặc căn cứ hậu cần. Trong chiến tranh hiện đại, khả năng phối hợp giữa không quân và hải quân quyết định hiệu quả phản công. Và Việt Nam đang tiến gần đến khả năng đó. Mặt trận thứ ba, không gian trên không, là nơi Trung Quốc có ưu thế lớn. Không quân của họ vượt trội về số lượng, công nghệ và tầm hoạt động. Tuy nhiên, Việt Nam không có ý định cạnh tranh trực diện mà lựa chọn cách phòng thủ phân tán. Các tổ hợp radar di động, hệ thống phòng không tầm xa và chiến đấu cơ cơ động giúp tạo thành mạng lưới phòng vệ linh hoạt. Việt Nam không cần kiểm soát toàn bộ bầu trời, chỉ cần giữ được những hành lang an toàn cho hậu cần và khiến đối phương phải trả giá đắt cho mỗi cuộc oanh tạc. Bên cạnh ba hướng chiến tranh truyền thống, còn có một chiến trường vô hình, đó là không gian mạng. Trong kỷ nguyên kỹ thuật số, tấn công mạng có thể làm tê liệt hệ thống chỉ huy, thông tin và kinh tế. Trung Quốc có lực lượng mạng hùng hậu, nhưng Việt Nam những năm gần đây đã phát triển mạnh an ninh mạng quân sự. Các hệ thống dữ liệu quốc phòng được bảo vệ nhiều lớp, có chế độ dự phòng và kênh liên lạc khẩn qua vệ tinh dân sự. Một cuộc tấn công mạng quy mô lớn có thể gây rối loạn tạm thời, nhưng khó có thể đánh gục hệ thống phòng thủ của Việt Nam. Ngoài ra, chiến tranh hiện đại không chỉ là súng đạn, mà còn là truyền thông và tâm lý. Khi xung đột xảy ra, thế giới sẽ theo dõi. Việt Nam là quốc gia luôn theo đuổi hòa bình, nên nếu bị tấn công, dư luận quốc tế sẽ nghiêng về phía chúng ta. Mỹ, Nhật Bản, Ấn Độ và các nước phương Tây có thể không đưa quân, nhưng chắc chắn sẽ hỗ trợ tình báo, viện trợ trang thiết bị và tạo sức ép ngoại giao với Trung Quốc. Một cuộc chiến kéo dài sẽ khiến nền kinh tế Trung Quốc chịu thiệt hại nặng, làm gián đoạn thương mại và gây bất ổn xã hội. Ở trong nước, tâm lý phản chiến và áp lực dân sinh có thể khiến Bắc Kinh buộc phải xem xét lại chiến lược. Trong khi đó, Việt Nam hiểu rằng chiến thắng trong thời đại này không phải là tiêu diệt hoàn toàn đối phương, mà là khiến đối phương không thể đạt được mục tiêu. Chiến lược của Việt Nam là phòng thủ chủ động, giữ vững lãnh thổ, bảo toàn lực lượng và chờ thời cơ phản công. Khi chiến tranh bước vào giai đoạn tiêu hao, địa hình, thời tiết và ý chí nhân dân sẽ trở thành vũ khí. Càng kéo dài, lợi thế càng nghiêng về Việt Nam. Một dân tộc từng vượt qua những đạo quân hùng mạnh hơn gấp bội chắc chắn sẽ không bị khuất phục bởi bất kỳ thế lực nào trong thời đại này. Chiến tranh không chỉ là cuộc đấu giữa vũ khí, mà là phép thử giữa ý chí con người. Trong suốt chiều dài lịch sử, Việt Nam luôn đứng giữa những dòng xoáy của các đế chế lớn, nhưng chưa bao giờ bị khuất phục. Từ thời Hai Bà Trưng, Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo cho đến những năm tháng kháng chiến chống Pháp, chống Mỹ,
Và cuộc chiến bảo vệ biên giới năm 1979, tinh thần chiến đấu của người Việt luôn xuất phát từ một niềm tin giản dị. Khi đất nước bị đe dọa, tất cả đều trở thành chiến sĩ. Ở thời đại hiện nay, tinh thần ấy vẫn không thay đổi, chỉ khác ở hình thức thể hiện. Nếu ngày xưa là gậy tre, giáo mác, thì nay là máy bay, radar, tàu ngầm và tên lửa. Nhưng bản chất của lòng yêu nước, của ý chí tự cường, vẫn là thứ không thể đo đếm. Quân đội Việt Nam hiểu rõ rằng sức mạnh lớn nhất không nằm ở công nghệ, mà ở con người vận hành nó. Một người lính cầm súng vì lòng yêu nước sẽ chiến đấu khác hẳn kẻ cầm súng chỉ vì mệnh lệnh. Đó chính là điểm khác biệt căn bản giữa một quốc gia bị xâm lược và một quốc gia đi xâm lược. Khi chiến tranh nổ ra, Trung Quốc có thể huy động hàng triệu quân, nhưng phần lớn trong số họ là những thanh niên chưa từng trải qua chiến trận, lớn lên trong thời bình, được dạy phải phục tùng chứ không được đặt câu hỏi. Họ có thể mạnh về kỹ thuật, nhưng yếu về tinh thần. Còn Việt Nam, dù nhỏ bé, nhưng mỗi người dân đều hiểu rằng nếu chiến tranh xảy ra, đó là cuộc chiến vì sự tồn tại của chính mình, của quê hương, của con cháu mai sau. Khi một dân tộc chiến đấu vì sinh tồn, không có sức mạnh nào có thể dễ dàng khuất phục họ. Những cuộc chiến hiện đại như ở Ukraine, Syria hay Falklands đều cho thấy một điều, tinh thần và lòng quyết tâm có thể làm thay đổi cán cân chiến tranh. Một quân đội đông hơn, mạnh hơn, nhưng thiếu niềm tin, có thể sụp đổ trước một đối thủ nhỏ mà kiên cường. Việt Nam, với kinh nghiệm hàng nghìn năm giữ nước, hiểu rõ điều đó hơn ai hết. Chiến lược của Việt Nam không phải là tìm cách thắng trong vài tuần, mà là không để thua trong bất kỳ hoàn cảnh nào. Chúng ta chọn cách phòng thủ chủ động, bảo toàn lực lượng, kéo dài thời gian, khiến đối phương kiệt quệ và mệt mỏi. Địa hình rừng núi phía Bắc, khí hậu khắc nghiệt, hệ thống sông ngòi dày đặc, cùng sự hỗ trợ của nhân dân địa phương sẽ biến mỗi mét đất thành một trận địa. Càng tiến sâu, đối phương càng lún sâu vào mê trận của phục kích, phá hoại hậu cần và chiến tranh tâm lý. Ở ngoài biển, Việt Nam không đủ sức so kè số lượng, nhưng lại có lợi thế ở những vũ khí nhỏ mà uy lực lớn. Những tàu ngầm Kilo, những tên lửa bờ Bastion, những chiến đấu cơ Su-30 với khả năng đánh nhanh rút nhanh, tất cả tạo nên một thế trận răn đe đáng gờm. Một khi đối phương chịu thiệt hại lớn, họ sẽ phải tính lại bài toán chính trị và ngoại giao. Việt Nam cũng hiểu rằng trong chiến tranh hiện đại, sức mạnh không chỉ nằm ở quân đội, mà còn ở khả năng giữ vững tinh thần dân tộc. Chính quyền, quân đội và nhân dân phải thống nhất như một cơ thể. Khi lòng dân vững, quân đội mạnh, mọi khó khăn đều có thể vượt qua. Từ những người nông dân ở đồng bằng sông Hồng, ngư dân miền Trung, đến công nhân ở Sài Gòn, ai cũng có thể trở thành hậu phương của chiến trường. Mỗi người đóng góp một phần, từ lương thực, thông tin, đến lòng tin, và chính sự đoàn kết ấy mới là bức tường thành vững chắc nhất. Bên cạnh yếu tố con người, Việt Nam cũng biết tận dụng sức mạnh ngoại giao. Trong bối cảnh toàn cầu hóa, không một cuộc chiến nào có thể tách khỏi dư luận quốc tế. Việt Nam luôn giữ hình ảnh một quốc gia yêu chuộng hòa bình, tôn trọng luật pháp quốc tế và chỉ chiến đấu khi bị ép buộc. Nếu Trung Quốc gây chiến, họ sẽ phải đối mặt không chỉ với quân đội Việt Nam, mà còn với làn sóng phản đối từ cộng đồng quốc tế. Các nước phương Tây có thể không trực tiếp can thiệp, nhưng sẽ áp dụng trừng phạt, cô lập về kinh tế và hỗ trợ Việt Nam về thông tin, công nghệ và hậu cần. Một cuộc chiến như vậy sẽ khiến Trung Quốc phải trả giá đắt hơn nhiều so với những gì họ đạt được. Ở trong nước, khi chiến tranh kéo dài, kinh tế Trung Quốc sẽ chịu tổn thất nặng nề. Sự bất mãn của người dân, đặc biệt trong một xã hội đông dân, có thể trở thành mồi lửa khiến chính quyền Bắc Kinh phải cân nhắc lại tham vọng. Không ai muốn hy sinh con em mình trong một cuộc chiến phi nghĩa. Ngay cả ở Trung Quốc, những người lính, những gia đình mất con cũng sẽ tự hỏi vì sao phải chết trên một vùng đất không thuộc về họ. Chính vì vậy, một cuộc chiến với Việt Nam, nếu xảy ra, sẽ không chỉ là cuộc đối đầu về quân sự, mà còn là phép thử về lòng dân và đạo lý. Cuối cùng, sức mạnh lớn nhất của Việt Nam chính là niềm tin. Niềm tin rằng dù khó khăn đến đâu, đất nước vẫn đứng vững. Niềm tin ấy được nuôi dưỡng qua bao thế hệ, từ chiến tranh vệ quốc đến những ngày hòa bình xây dựng. Nó không nằm trong sách vở, không thể đo bằng tiền hay công nghệ, mà nằm trong trái tim của từng con người Việt Nam. Khi còn niềm tin, còn lòng yêu nước, thì dù đối thủ có mạnh đến đâu, Việt Nam vẫn có thể đứng lên, vẫn có thể chiến đấu và vẫn có thể tồn tại như đã từng. Nếu một ngày, chiến tranh thật sự quay trở lại, đó sẽ không còn là cuộc đối đầu của những đội quân trong quá khứ, mà là cuộc thử thách của ý chí và tầm nhìn. Trung Quốc có thể mạnh hơn về công nghệ, đông hơn về quân số và giàu hơn về ngân sách, nhưng Việt Nam có thứ mà không một bản đồ chiến lược nào có thể vẽ ra, đó là lòng người. Một dân tộc biết rõ mình đang chiến đấu vì điều gì sẽ luôn có lợi thế trước kẻ chỉ chiến đấu vì mệnh lệnh. Trong chiến tranh, những bản kế hoạch tấn công có thể được vẽ chi tiết đến từng phút, nhưng khi đối mặt với ý chí sinh tồn, mọi dự đoán đều trở nên mong manh. Sức mạnh của Việt Nam không nằm ở tham vọng xâm chiếm, mà nằm ở tinh thần không chịu khuất phục. Mỗi thước đất, mỗi ngọn đồi, mỗi dòng sông đều có linh hồn, đều là một phần của Tổ quốc. Khi những điều ấy bị đe dọa, lòng tự tôn sẽ biến thành sức mạnh. Và sức mạnh ấy,
khi được dẫn dắt bởi lý trí và niềm tin, sẽ đủ để khiến bất kỳ kẻ thù nào phải dè chừng. Việt Nam hiểu rằng hòa bình không phải là món quà, mà là thành quả của sự chuẩn bị, của tỉnh táo và kiên nhẫn. Chuẩn bị cho khả năng chiến tranh không phải để gây chiến, mà để không phải chiến đấu. Bởi chỉ khi đủ mạnh, hòa bình mới có giá trị. Và nếu một ngày kẻ thù thử thách lòng kiên cường ấy, họ sẽ nhận ra rằng sức mạnh thật sự của Việt Nam không nằm trong những con số, mà trong trái tim của hàng triệu con người sẵn sàng đứng lên. Một cuộc chiến giữa hai quốc gia láng giềng, nếu xảy ra, sẽ không chỉ là thảm họa cho người cầm súng, mà còn cho cả thế hệ mai sau. Việt Nam không mong muốn điều đó, và chúng ta cầu cho hòa bình luôn được giữ vững. Nhưng hòa bình chỉ bền vững khi ta đủ khả năng bảo vệ nó. Đó chính là thông điệp cuối cùng của hồ sơ quân giới, rằng trong mọi thời điểm, sức mạnh thật sự không chỉ đến từ súng đạn, mà đến từ trí tuệ, lòng kiên nhẫn và tinh thần đoàn kết. Một đất nước biết chuẩn bị là một đất nước không bao giờ bị khuất phục. Nếu bạn tin rằng tri thức và hiểu biết là vũ khí mạnh mẽ nhất để bảo vệ hòa bình, hãy cùng hồ sơ quân giới lan tỏa tinh thần đó. Đăng ký kênh, chia sẻ video và đồng hành cùng chúng tôi trong hành trình khám phá những câu chuyện quân sự, chiến lược và lịch sử để hiểu, để nhớ và để trân trọng hơn giá trị của hòa bình hôm nay.